Chào mừng các bạn đến với một câu chuyện đầy bất ngờ về sự đối lập giữa hai quốc gia Triều Tiên và Hàn Quốc. Một câu chuyện mà có lẽ nhiều người chưa từng biết đến. Đã từng có thời điểm Triều Tiên giàu hơn Hàn Quốc, nghe có vẻ vô lý, bởi vì ngày nay khi nhắc đến hai quốc gia này, chúng ta thường thấy hình ảnh của một Hàn Quốc phồn vinh với những tòa nhà chọc trời, những tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới như Samsung, Hyundai, LG. Còn Triều Tiên thì lại chìm trong cảnh nghèo đói, cô lập và bị thế giới quay lưng. Hàn Quốc đầu tư mạnh mẽ vào Việt Nam, trong khi Việt Nam đôi khi vẫn tặng gạo cho Triều Tiên. Nhưng nếu quay ngược lại thời gian về những năm 50, những năm 70 của thế kỷ trước, bạn sẽ thấy một bức tranh hoàn toàn khác. Khi ấy, Triều Tiên mới là bên có lợi thế, phát triển nhanh hơn, giàu có hơn và được kỳ vọng sẽ trở thành một cường quốc công nghiệp của bán đảo này. Nhưng rồi, câu chuyện ấy lại rẽ sang một hướng khác. Hàn Quốc tăng tốc như một cơn lốc, vượt lên và bỏ xa Triều Tiên hàng chục năm ánh sáng. Điều gì đã xảy ra? Vì sao một quốc gia từng có nền tảng tốt hơn lại tụt hậu thê thảm như vậy? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong câu chuyện ngày hôm nay. Trước khi bán đảo Triều Tiên bị chia cắt thành hai quốc gia riêng biệt, cả miền Bắc lẫn miền Nam đều nằm dưới sự kiểm soát của đế quốc Nhật Bản từ năm 1910 đến năm 1945. Trong suốt hơn 30 năm cai trị, người Nhật đã xây dựng cơ sở hạ tầng công nghiệp ở Triều Tiên, nhưng điều thú vị là họ không phân bổ tài nguyên đồng đều. Miền Bắc, ngày nay là Triều Tiên, được đầu tư mạnh vào các ngành công nghiệp nặng, trong khi miền Nam, ngày nay là Hàn Quốc, chủ yếu dựa vào nông nghiệp. Miền Bắc khi đó sở hữu những mỏ than đá, quặng sắt, kẽm, đồng khổng lồ. Người Nhật đã tận dụng điều này để phát triển các nhà máy luyện kim, các nhà máy điện và hệ thống giao thông nhằm phục vụ chiến tranh. Những nhà máy điện lớn nhất nằm ở miền Bắc, cung cấp nguồn điện dồi dào, giúp công nghiệp phát triển vượt bậc. Ngược lại, miền Nam, ngày nay là Hàn Quốc, chủ yếu là đất canh tác, tập trung trồng lúa, ngô và chăn nuôi gia súc. Dù quả thật là cả hai miền diện tích đất canh tác đều rất hạn chế. Nền kinh tế miền Nam chủ yếu dựa vào nông nghiệp và thương mại nhỏ lẻ, không có nền tảng công nghiệp lớn như miền Bắc. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật đầu hàng, bán đảo Triều Tiên bị chia thành hai miền với hai chế độ chính trị đối lập. Phía Bắc do Liên Xô hậu thuẫn, phía Nam do Mỹ bảo trợ. Đến năm 1950, chiến tranh bùng nổ, kéo dài suốt 3 năm, khiến hai miền bị tàn phá nặng nề. Khi chiến tranh kết thúc, cả hai miền đều rơi vào cảnh hoang tàn, nói cách khác là reset lại từ đầu. Nhưng lúc này, Triều Tiên lại có lợi thế hơn vì bản đồ của họ tốt hơn. Và hơn thế nữa, Triều Tiên nằm gần Liên Xô và Trung Quốc. Với sự hỗ trợ mạnh mẽ từ Liên Xô và Trung Quốc, Triều Tiên đã nhanh chóng khôi phục nền kinh tế của mình. Họ tiếp tục tập trung vào công nghiệp nặng, xây dựng hàng loạt những nhà máy, phát triển các ngành sản xuất cơ khí, khai thác khoáng sản và đặc biệt là ngành công nghiệp quốc phòng. Trong thập niên 1950-1960, Triều Tiên được xem là mô hình phát triển thành công của thế giới xã hội chủ nghĩa. Những nhà máy hoạt động hết công suất, công nhân có việc làm ổn định, nhà nước bao cấp từ lương thực, nhà ở cho đến y tế. Liên Xô đã viện trợ rất nhiều Triều Tiên trong giai đoạn từ khi Triều Tiên bắt đầu được thành lập cho đến khi Liên Xô sụp đổ, giúp Triều Tiên từng bước vượt trội hơn Hàn Quốc về công nghiệp và hạ tầng. Liên Xô đã cung cấp những khoản vay dài hạn với lãi suất cực thấp, giúp Triều Tiên xây dựng hạ tầng và công nghiệp. Triều Tiên được mua dầu thô và khí đốt với giá rẻ, giúp nước này có nguồn năng lượng dồi dào để vận hành nhà máy. Nhiều dự án xây dựng của Triều Tiên được Liên Xô tài trợ trực tiếp thay vì đòi hỏi phải hoàn vốn ngay. Và sự thật là cho đến khi Liên Xô sụp đổ thì Triều Tiên cũng như nhiều quốc gia khác chưa trả hết nợ. Nga sau này đã xóa một phần lớn nợ cho Triều Tiên. Liên Xô cũng giúp Triều Tiên xây dựng hàng loạt những nhà máy công nghiệp nặng, ví dụ như nhà máy luyện thép ở Kim Chánh, nhà máy chế tạo máy móc hạng nặng ở Bình Nhưỡng, các khu công nghiệp hóa chất ở Ham Hung, cung cấp máy móc, công nghệ. Ví dụ họ gửi kỹ sư, chuyên gia sang giúp Triều Tiên vận hành và duy trì hệ thống công nghiệp. Liên Xô cũng giúp Triều Tiên xây dựng các nhà máy nhiệt điện. Những nhà máy điện quy mô lớn này giúp Triều Tiên có nguồn điện ổn định. Ngay cả thủ đô Bình Nhưỡng cũng được Liên Xô giúp đỡ xây dựng và quy hoạch lại từ đầu. Hệ thống tàu điện ngầm cũng là do Liên Xô xây dựng cho Triều Tiên. Triều Tiên cũng nhận hàng trăm máy bay chiến đấu, xe tăng, xe bọc thép, súng đạn từ Liên Xô. Hàng nghìn sĩ quan Triều Tiên được gửi sang Liên Xô học tập để trở về phục vụ trong nước. Liên Xô cũng giúp Triều Tiên xây dựng tàu ngầm, tàu chiến nhỏ để bảo vệ bờ biển. Thế là vào những năm 1950, 1960 và cả 1970, Triều Tiên từng là một trong những quốc gia phát triển nhanh nhất ở châu Á, nhờ vào nguồn viện trợ khổng lồ không chỉ từ Liên Xô mà Trung Quốc. Nền kinh tế nước này không chỉ phục hồi nhanh chóng sau chiến tranh mà còn đạt mức tăng trưởng khiến các quốc gia khác phải ghen tị. Thời điểm đó, Bình Nhưỡng là một thành phố hiện đại với những con đường rộng thênh thang, những tòa nhà cao tầng mọc lên san sát cùng với hệ thống giao thông công cộng được xây dựng theo tiêu chuẩn Liên Xô.
Người dân thủ đô có thể tận hưởng cuộc sống đủ đầy với thực phẩm không thiếu thốn, điện nước thì ổn định, cùng hệ thống y tế và giáo dục miễn phí mà nhiều nước khác nhìn cũng chỉ biết ước. Ở thời kỳ hoàng kim này, Triều Tiên có những công viên giải trí, có rạp chiếu phim, có sân vận động hoành tráng, có hệ thống tàu điện ngầm được thiết kế hiện đại không kém gì những thành phố lớn ở Đông Âu. Đặc biệt, tàu điện ngầm Bình Nhưỡng được xây dựng với những ga xa hoa, trần cao, trang trí đèn chùm lộng lẫy, chẳng khác gì một cung điện dưới lòng đất. Đây không chỉ là phương tiện đi lại mà còn là biểu tượng cho sự phát triển của đất nước. Nhưng năm 60, nếu so với Seoul, Bình Nhưỡng thậm chí còn có phần nhỉnh hơn về cơ sở hạ tầng và mức sống của người dân. Còn nếu so với Hà Nội thì Bình Nhưỡng chắc chắn là ăn đứt. Thời ấy, hàng hóa sản xuất trong nước được nhà nước cung cấp với giá rất rẻ. Người dân Triều Tiên có thể mua thực phẩm, quần áo, xe đạp, radio, thậm chí cả tivi mà không phải lo về giá cả. Họ không phải trả tiền điện nước và giáo dục hoàn toàn miễn phí từ bậc tiểu học đến đại học. Hệ thống bệnh viện cũng hoạt động hiệu quả với trang thiết bị được Liên Xô viện trợ, giúp người dân có thể tiếp cận y tế một cách dễ dàng. Với những chính sách bao cấp toàn diện như vậy, cuộc sống của những người dân nhìn chung là rất ổn định, không có sự phân hóa giàu nghèo quá rõ rệt như ở những nước tư bản cùng thời. Lương thực cũng không phải là vấn đề lớn vào thời điểm đó. Những năm 60, Triều Tiên có đủ sản lượng nông nghiệp để tự cung tự cấp, cùng các hợp tác xã nông nghiệp hoạt động tương đối hiệu quả, sản xuất lúa gạo, ngô và khoai tây sản lượng ổn định. Những người sống tại Bình Nhưỡng có thể mua được những loại thực phẩm nhập khẩu từ Liên Xô, bao gồm cả sô-cô-la, bánh kẹo và các loại đồ hộp phương Tây mà lúc ấy Hàn Quốc nhìn vào cũng chỉ biết thèm. Trên đường phố, những cửa hàng bách hóa bày bán quần áo, đồng hồ, xe đạp nhập khẩu từ Đông Âu khiến đời sống của tầng lớp trung lưu khá sung túc so với các nước châu Á khác. Bên cạnh đó, văn hóa giải trí cũng phát triển mạnh. Những đoàn nghệ thuật biểu diễn thường xuyên, phim tuyên truyền được đầu tư công phu cùng với các chương trình ca nhạc mang đậm phong cách Liên Xô và Trung Quốc. Những người yêu thể thao có thể đến sân vận động lớn nhất thế giới, sân vận động mùng 1 tháng 5, nơi tổ chức những sự kiện thể thao và diễu binh. Bóng đá, bóng rổ, cử tạ, những môn thể thao phổ biến và đội tuyển bóng đá Triều Tiên cũng từng gây tiếng vang khi mà thi đấu rất sâu, lọt vào đến tứ kết World Cup 1966, điều mà Hàn Quốc chưa từng làm được lúc đó. Nhìn chung, vào thời điểm những năm 50 đến những năm 70, Triều Tiên là một quốc gia với đời sống ổn định, không bất ổn xã hội, được xem là một trong những nước có mức sống tốt nhất trong khối xã hội chủ nghĩa tại châu Á. Trong khi đó, Hàn Quốc lại vật lộn với nghèo đói, lạm phát cao, nền kinh tế phụ thuộc vào viện trợ từ Mỹ, không có công nghiệp mạnh, cũng không có chiến lược phát triển rõ ràng. Lúc này, nếu nhìn vào số liệu kinh tế, nhiều người sẽ tin rằng Triều Tiên mới là quốc gia có tương lai tươi sáng hơn. Nhưng rồi mọi thứ đã thay đổi. Bắt đầu từ những năm 1970, Hàn Quốc bước vào một thời kỳ chuyển mình mạnh mẽ. Tất cả nhờ vào một quyết định mang tính bước ngoặt, thay đổi chiến lược kinh tế. Tổng thống Park Chung-hee, một nhà lãnh đạo độc tài nhưng có tầm nhìn chiến lược, đã thực hiện một cuộc cách mạng kinh tế. Ông tập trung vào công nghiệp hóa bằng cách hỗ trợ những tập đoàn tư nhân lớn, xây dựng một nền kinh tế dựa trên xuất khẩu thay vì dựa vào viện trợ. Các chaebol, tức là những tập đoàn gia đình như là Samsung, Hyundai, LG bắt đầu nổi lên, phát triển nhanh chóng nhờ vào chính sách khuyến khích của chính phủ. Trong khi đó, Triều Tiên vẫn giữ mô hình kinh tế kế hoạch hóa tập trung. Chính phủ kiểm soát toàn bộ nền kinh tế, từ sản xuất đến phân phối hàng hóa. Mô hình này có thể hiệu quả trong giai đoạn đầu, nhưng về lâu về dài, nó bộc lộ quá nhiều điểm yếu. Thiếu cạnh tranh khiến năng suất lao động giảm, công nghệ không được đổi mới, sản xuất kém linh hoạt. Triều Tiên không có động lực phát triển vì mọi thứ đều được nhà nước quản lý, trong khi Hàn Quốc khuyến khích sáng tạo và đầu tư tư nhân. Sự khác biệt này đã tạo ra những bước nhảy lớn. Từ thập niên 1980, Hàn Quốc đã chính thức vượt qua Triều Tiên về GDP. Đến đầu thập niên 1990, khoảng cách ngày một càng xa dần hơn. Nhưng cú đánh chí mạng thực sự đến vào năm 1991 khi Liên Xô sụp đổ. Triều Tiên từ lâu vốn dựa vào viện trợ của Liên Xô, từ nhiên liệu, lương thực đến máy móc. Liên Xô tan rã, nguồn hỗ trợ này cũng cạn kiệt, đẩy Triều Tiên vào khủng hoảng trầm trọng. Nạn đói hoành hành vào những năm 1990 khiến hàng triệu người chết vì thiếu ăn. Nền kinh tế gần như bị sụp đổ hoàn toàn. Trong khi đó, Hàn Quốc tiếp tục bùng nổ nhờ vào thương mại quốc tế, công nghiệp và sự mở cửa của thị trường. Ngày nay, sự chênh lệch giữa Hàn Quốc và Triều Tiên đã trở nên quá rõ ràng. Hàn Quốc là nền kinh tế lớn thứ 12 trên thế giới với GDP hơn 1.920 tỷ đô la Mỹ. Trong khi Triều Tiên chỉ có khoảng 30 tỷ đô la Mỹ mà thôi. GDP bình quân đầu người của Hàn Quốc là 36.000 đô la Mỹ, còn Triều Tiên thì nhiều khi không được công bố. Một bên là đất nước phát triển với công nghệ tiên tiến, một bên là quốc gia bị cô lập, vẫn đang loay hoay trong nghèo đói. Triều Tiên đã từng giàu hơn Hàn Quốc, nhưng vì những sự lựa chọn sai lầm, họ đã đánh mất lợi thế của mình. Trong cuộc đua đường dài, người chiến thắng là Hàn Quốc, còn Triều Tiên thì ngày càng lạc hậu.
Một bài học lớn về kinh tế và chính trị mà cả thế giới có thể nhìn vào để rút kinh nghiệm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.